Chào mừng đến với CGC Build PC. Sau khi xử lý xong tản nhiệt nước, chúng ta có thể xoay kesi lại, xoay ra mặt sau để xử lý các nguồn CPU. Bắt đầu đi dây từ chỗ này. Cắt bỏ dây rút thừa. Sợi cáp này chúng ta sẽ để tạm ở vị trí này, vì lát nữa còn phải đi chung với cáp 24 đến pin của mainboard. Do đó, dây ở mặt sau, chúng ta tạm thời đi tới đây. Giờ thì xử lý phần cáp hâu này. Xem qua các cáp của mặt trước, xem có những gì. Header dio, cáp âm thanh. Âm thanh của mặt trước. Jumper khởi động, không có nút reset, chỉ có một jumper khởi động và một đèn báo nguồn. Cổng si. Các cổng si. Lưu ý cổng si, đầu cắm của nó không phải là cắm kiểu nào cũng được. Bạn sẽ thấy là mặt trên và dưới của nó không giống nhau. Nếu cắm ngược sẽ không vào được. Giờ phân loại dây trước đã. Các tiếp đến si và Asiber 3, không của mainboard, thường nằm gần khu vực 24 đến pin. Vì vậy, chúng ta luồn hai sợi cáp này qua trước. Luồn ra từ vị trí này. Xoay thẳng kesi lại. Tìm cổng cắm và cắm vào. Cắm các cổng si trước. Cái đầu dài này hướng lên trên. Chỗ này sẽ ngắn hơn, thấy không? Cái đầu dài này hướng lên. Cắm vào cổng. Cắm ngược thì sẽ không vào hết. Cáp 3, không thì nằm lùi xuống dưới một chút. Cái mainboard này, đa số mainboard đều đặt nó gần cổng si. Ok. Tiếp theo, xử lý hai sợi cáp còn lại, chính là cáp âm thanh và jumper khởi động. Cáp âm thanh thường nằm ở góc dưới bên trái mainboard. Ở đây có cổng Kodi. 9 đến pin, tương ứng với 9 lỗ trên đầu cắm này. Thường thì ở góc dưới bên phải mainboard sẽ có cổng Wi-Fi. Ở đây sẽ có một sơ đồ. Một số thì được đánh dấu ở dưới chân cắm, một số thì ở bên cạnh. Như cái này thì sơ đồ jumper ở ngay đây. Cắm dây nước nguồn, đèn báo nguồn. Vị trí này về cơ bản là cố định. Có thể tham khảo sơ đồ này. Bên cạnh có một cái Wi-Fi. Đây chính là sơ đồ chỉ dẫn của jumper. Chỉnh sửa lại một chút cho đẹp. Cắt bỏ đầu dây rút thừa. Sau khi xử lý xong cáp âm thanh và jumper khởi động, chúng ta xoay lại để xử lý hai sợi cáp ở phía sau. Tiếp đến si và bạo không. Vẫn là phương pháp cũ. Đi dây lại một chút cho gọn gàng. Sau khi cố định xong, chúng ta cắt bỏ phần dây rút thừa. Bước tiếp theo, kết nối cáp 24 đến pin của mainboard. Tương tự, cũng có lược trải dây, gắn lược trải dây lên trước.
Ok, sau khi gắn lược trải dây xong, chúng ta cắm nó vào mainboard. Điều chỉnh lại góc của bó cáp một chút. Chỉnh lại bó cáp cho ngay ngắn. Chúng ta xoay ra mặt sau để tiếp tục xử lý. Tương tự với cáp 24 đến pin, chúng ta cũng đi dây lại một chút. Sau khi đi dây xong, trông nó sẽ như thế này. Chúng ta cắt bỏ đầu dây rút thừa. Sau khi đi dây này xong, chúng ta có thể lắp bộ nguồn su. Xoay kesi lại. Bộ nguồn có một cái khung thế này. Khung gắn nguồn. Quạt hướng ra ngoài. Quạt hướng ra ngoài. Nếu kesi của bạn không phải là tấm lưới, thì bạn để quạt hướng vào trong. Ở đây chúng ta dùng tấm lưới, nên có thể hướng ra ngoài. Tìm ốc vít để cố định nguồn. Cả bộ nguồn và kesi đều sẽ có. Loại ốc này. Bộ nguồn này được treo lên. Đặt nó lên rồi dùng hai con ốc cố định lại. Phải, từ đây trước. Nhớ là phải cắm cái dây nối dài nguồn điện này vào trước, nó nằm trong kesi. Kesi tặng kèm. Cắm xong thì nhớ phải bật công tắc lên nhé. Nếu không lát nữa sẽ rất khó thao tác. Bộ nguồn này dùng hai cái móc để treo. Treo ở bên ngoài. Cái này có vài nấc. Có thể cao hoặc thấp. Tùy thuộc vào không gian phía trên của bạn. Treo xong thì chúng ta cố định lại. Dùng hai con ốc giống như ốc bắt nguồn. Đặt kesi nằm xuống. Chúng ta cắm cáp nguồn vào. Cắm cáp nguồn 214 đến pin. Sau khi cắm dây xong, chúng ta khoan vội đi dây. Hãy lắp quạt ở đáy kesi vào trước. Cố định 3 cái quạt ở đấy. Ở đây, sau khi chúng ta lắp tản nước 360, thì vị trí ở phía dưới bên phải này, tức là quạt của mặt trước, sẽ không lắp được nữa. Cái này, chỉ khi treo ở vị trí lỗ đầu tiên, thì mới lắp vừa. Một quạt 12 cm ở vị trí này. Chú ý chi tiết này nhé. Vì vậy, cuối cùng chúng ta lắp 3 quạt ở đấy. Mặt trước sẽ không lắp nữa. Dựng kesi lên, nối dây và đi dây. Đèn nối đèn, nguồn nối nguồn.
Tương tự, ở các mối nối, chúng ta gia cố lại. Tìm cổng đèn trên mainboard, cũng như vị trí cổng cấp nguồn. Cổng cấp nguồn ở đây. Đây là cổng cấp nguồn cho quạt. Bên này có một cổng gấp bắp 2 đến 15 đến vào U3 đến pin. Đây là cổng cho đèn của quạt. Chúng ta có thể cắm các đầu nối vào trước, sau đó bắt đầu đi dây. Đi dây ra mặt sau của quạt để giấu đi. Sau khi buộc dây xong, cắt bỏ đầu dây rút thừa. Giấu sợi cáp này ra sau quạt. Mặt trước sẽ không thấy bất kỳ đầu dây nào. Sau khi xử lý xong dây quạt ở đáy, chúng ta đi dây lại. Phần dây cấp nguồn của su. Hiệu quả cuối cùng là như thế này. Sau đó, chúng ta lắp lại cái này. Tấm ốp trang trí bên hông. Tấm ốp trang trí của khoang nguồn. Lắp lại mặt trước của kesi. Lắp lại tấm lọc bụi ở đáy. Như vậy, chúng ta đã hoàn thành một bộ máy gắn bầu D31. Đi dây ở mặt sau. Chúng ta bật máy lên xem. Khởi động. Đây là thành của build máy cuối cùng. Ok, xong việc.